Người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo ngành cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, quê hương của cây cà phê Robusta, thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã dành thời gian và tâm huyết trong nhiều năm liền để nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực đời sống nhân loại. Từ đó nâng cao giá trị cà phê không chỉ là một thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần, đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Cà phê trong cách vận hành của quyền lực mềm. Từ thế kỷ 20, khi ngành công nghiệp văn hóa hình thành, quan điểm coi văn hóa chỉ là yếu tố tinh thần đã thay đổi. Văn hóa trở thành tài nguyên quyền lực then chốt của quốc gia trong sự vận hành và phân tán quyền lực trên toàn cầu. Cà phê espresso có thể xem là một trong những hiện tượng dẫn dắt văn hóa, tác động lớn đến hình ảnh và chuẩn mực Ý trong cộng đồng quốc tế. Những sáng kiến đầu tiên về máy pha cà phê espresso xuất hiện cùng thời điểm chủ nghĩa vị lai hình thành ở Ý. Một nghệ thuật sống đề cao đổi mới, sáng tạo và tốc độ, hướng đến kiến tạo ra bản sắc Ý hiện đại. Năm 1909, bản tuyên ngôn khai sinh chủ nghĩa vị lai được đọc tại quán cà phê Giuseppe Rossi ở Florence, nơi được mệnh danh là lò rèn của những ước mơ và đam mê. Năm 1913, triển lãm nghệ thuật của chủ nghĩa vị lai tiếp tục được tổ chức tại đây, đưa cả phong trào vị lai và quán cà phê Giuseppe Rossi trở nên phổ biến và mang dáng hình huyền thoại. Song song đó, cà phê espresso cũng ra đời trong thời kỳ này, đã làm văn hóa cà phê Ý chuyển hóa thành lý tưởng mới về tiến bộ xã hội, hợp nhất các khái niệm tiến bộ công nghệ, sáng tạo và tốc độ. Cà phê espresso trở thành biểu tượng đại diện hoàn hảo cho lối sống hiện đại, giúp người thưởng lãm thể hiện được lý tưởng mà họ ngưỡng vọng và trở thành con người mà họ mong muốn. Năm 1933, phiên bản đầu tiên của ấm mocha ra đời, một trong những biểu tượng kiêu hãnh của nghệ thuật Ý trên thế giới. Được làm từ nhôm, ấm mocha chứa đựng sự kết hợp văn hóa cà phê và tài nguyên kim loại của tương lai, đã cho thấy khát vọng dẫn dắt kỷ nguyên hiện đại của người Ý. Đó là tác nhân giải phóng châu Âu khỏi sự sùng bái quá khứ, hướng tới con người mới của thời đại công nghiệp. Cùng với cà phê espresso, ấm mocha đã đưa văn hóa Ý ảnh hưởng khắp toàn cầu. Các thuật ngữ bằng tiếng Ý như barista, crema trở nên thịnh hành. Ngày nay, cả thế giới đang thưởng thức cà phê phong cách Ý từ lungo, ristretto, macchiato, latte, americano, cappuccino. Xu hướng này đã làm nên lịch sử quyền lực mềm của Ý. Thông qua cà phê, Ý quảng bá sự xuất sắc của người Ý và một lối sống Ý không thể nhầm lẫn, không thể thay thế. Khi những nét văn hóa của một quốc gia được phổ biến và chấp nhận rộng rãi, thì quyền lực mềm và vị thế quốc gia đó sẽ gia tăng. Coffee break, nghi thức nghỉ giải lao uống cà phê, ra đời tại Mỹ vào những năm 1880, khi nhận thấy các công nhân được nghỉ ngơi uống cà phê sẽ có hiệu suất lao động cải thiện rõ rệt. Các doanh nghiệp tại Stoughton đã áp dụng rộng rãi coffee break trong các nhà xưởng. Đến năm 1951, coffee break trở thành vấn đề quốc gia khi được đưa vào hợp đồng lao động như một chính sách phúc lợi cho công nhân, và liên tục lan rộng toàn cầu qua các chiến dịch quảng cáo, khuyến khích người Mỹ uống cà phê như một lối sống thời thượng. Coffee break dần trở nên thịnh hành và được xem là một phần của văn hóa doanh nghiệp Mỹ. Thông qua những cuộc trao đổi ý tưởng, Coffee break thúc đẩy tinh thần cộng đồng,
giúp tái tạo năng lượng và thúc đẩy sáng tạo. Giá trị của văn hóa cà phê khi gắn liền với khát vọng phát triển xã hội đã góp phần tạo nên những thay đổi mang tính thời đại. Cách mà espresso hay coffee break dẫn dắt văn hóa thế giới chính là câu chuyện về sức ảnh hưởng của quyền lực mềm. Thông qua văn hóa để khẳng định bản sắc và giá trị dân tộc, khiến quốc gia trở nên hấp dẫn tự nhiên. Cũng có thể nói rằng, cà phê góp phần gia tăng chỉ số quyền lực mềm toàn cầu cho các quốc gia biết sáng tạo mô hình văn hóa lý tưởng, có sức hút với thế giới.